Nó lội đó, nó đang lội đó. Nó lội đó. Nè mập nè, mập giống có bầu, giống đang có bầu. Sao mà mình cho hình nè? Gì hả? Hình chụp cái máy chụp hình đó. Đó thì bấm cho đó là chụp hình. Bây giờ là vừa quay nè vừa chụp hình nè. Tôi kể chuyện của đời chiến hành xưa tôi đã quên người em nữ quân nhân tuổi nàng vừa tròn ở ngày đôi chín tôi không cần hơn 4 năm rừng sâu 4 năm trên đồi núi mình gặp nhau đây lúc quê lửa dây đêm rừng quân xưa em ngồi tâm sự nói niềm riêng tư khi vừa lên năm chiến trận vô tình ước người cha yêu đất mẹ nhầm người đau thương sau xe tôi hoa niên căng khô nấu luôn ngọn riêng xót xa chung tình thương vào đời quân nhân với bao nhiêu hiền thề riêng tôi thân trai ngày đi gió sương phố thì ra tờ để lại đêm hồi chưa tan tôi đi cho quê mẹ tan chiến tranh để người em bé nhỏ còn dặm diều trên phố tôi anh hai ta cùng chung đi chiến cuộc dẫu dài mà tình quê còn đó tôi cứ một ngày núi sâu những ngày mai rất đẹp cho đôi mình lại gặp nhau lâu rồi xa xôi biết giờ em còn xuôi ngược nơi đâu tuyến tàu các nguyên ai cùng biến thành gió rừng mưa đêm chiến độ ngàn tình xin đôi nét cưới nhau một mình tình chiếc chân còn đây hóa châu chưa liền tan thì đường chiến nhân có đâu là dài riêng tôi thân trai ngày đi gió xưa vô tình ra để lại đêm vui chưa tan tôi đi cho quê mẹ tan chiến tranh để người em bé nhỏ còn dặm diều trên phố tôi anh hai ta cùng chung đi chia một dòng dài mà tình quê hương còn đó tôi cứ một ngày vui sâu những ngày mai rất
đẹp cho đôi mình lại gặp nhau. Rồi xa xăm biết rời còn rơi ngừng nơi đâu. Trên tàu cao nguyên không biết gió rừng mưa đêm. Tiếng hồ nặng tình xin đôi nét người nhau một niềm tin. Chiến tranh còn đây ta trao chưa liền ta đắng để đường chiến nhân có đâu làm lại. Chiến tranh còn đây hóa trao chưa liền ta đắng để đường chiến nhân có đâu And I didn't mention before, but these animals were extinct in the wild at one point, which means that at one point in time, the only place to see Przewalski horses were in zoos like the Bronx Zoo. Since we've had Przewalski horses here since 1902, and all of our Kentucky Derby participants were just but all the space you do see here is the space to give our horses so that they can run, roam, and horse around as they please. But if you want more information on our Przewalski horses, well then here we have our good friend and expert Jonathan Slack. Khúc rùa phân ly sông Viếng xưa trùng phong xuân biết ngày So as we leave our Mohawk horses behind, next animal we'll be looking out for is a very large animal. They do like to hang out towards the far back of the exhibit, so I'll try to zoom on down there to see if we can get a better look at our Gower. Gower are the world's largest wild cattle. Once people come across them, they can confuse them for buffalo, bison, bulls, ox, cow. Whatever comes to mind, they get confused for them. But of course, tôi chim chiên trọn phần tâm thế kỷ. Nó ước tôi ôi khúc rùa chia hai bước đi. Nó nước tôi tên rồi Việt Nam, chim biếu mang theo miền Giang Nam. Đồng hoang vắng cây héo khô bếp lạnh tiêu than. Tôi đi từ Nam quay lúc Nam Bắc chia dòng mạo, băng qua dòng Hương Giang tới miền mưa thơm Cà Mau. Tìm vui mới tôi thề lên đường đi nói quê hương, hát khúc thanh bình với niềm tin ngày mai vào tình thương. Tôi có cha sinh sống miền rừng sâu đất đỏ, tôi có mẹ vui với đời biên tranh ấm no. Tôi có thân nhân ở bên đây, tôi có anh em ở bên kia. Dù Nam Bắc tôi vẫn mong ước gì thanh bình.
that wooden fence, you'll spot our male amber tiger Anakin. Cái này từ này nó chống mấy cái tiếng Thank you for turning around, Anakin. And all I ask is that you come across Anakin, well, please make it as I don't want anyone becoming one with the tiger. So let's just enjoy Anakin is our stage. Anakin is an amber tiger, and of the two species of tiger we display here, the amber is known as Siberian. All the amber are the larger of the two. Non nước tôi chinh chiến trọn phần tư thế kỷ. Non nước tôi ôi cũng vừa phía hai hướng đi. Non nước tôi tên gọi Việt Nam, chinh biển mang theo miền gian đồng hoang vắng, cây héo khô vết lặng yêu ta. Tôi đi từ Nam qua lúc Nam Bắc chia dòng vào, băng qua dòng Hương Giang tới miền Hoa hơn Cà Mau. Tìm vui mới tôi thề lên đường đi nói quê hương, hát thức thanh bình rồi niềm tin ngày mai vào tình thương. Tôi có cha sinh sống miền rừng sâu đất đỏ, tôi có mẹ vui với đời biển xanh ấm no. Tôi có thân nhân ở bên đây, tôi có anh em ở bên kia. Dù Nam Bắc tôi vẫn mong nước Việt thăng bình. Dù Nam Bắc tôi vẫn mong nước Việt thăng bình. Dù Nam Bắc tôi vẫn mong nước Việt thăng bình. Dù Nam Bắc tôi vẫn mong nước Việt thăng bình. Babarusa means pig deer in the Malay language. And once you get a look at both Kenneth and Sprout, you'll realize that the name is quite fitting. They're looking for a pig-like animal with tusks on its snout. Kenneth is not a big fan of being seen, so hopefully I'll try to spot him. Kenneth is fully down below on your left for those towards in front. But Sprout is the more active one, so I'll try to spot him as well. But if we can, then that's alright. Sprout is just down below. And actually they replaced Sprout, so this is Linus. Both Kenneth and Linus are male Babarusas, and the tufts you saw on Linus, who was a little more visible, are used by males to fight other males, assert their dominance in the hopes of attracting a mate. But if you didn't see our Babarusa, don't feel bad, because believe me when I tell you that our next animal is hard to miss. And if you do miss him, then I'm sorry, but you may have to get your eyes checked, because we're now looking out for our Asian elephant who's on your right. Đó, voi đó. And I'm pretty sure today we have Happy out. So let's all say hi to Happy. Happy over here is over 50 years old, but age is just a number to our lovely lady here, of course. The first thing many people do notice about Happy is her size, as the Asian elephant can weigh over 10,000 pounds. That does mean that they have to eat a lot every day. For example, Happy, well, she can eat up to 200 pounds a day and drink 60 gallons of water a day. Something light, right guys? And at the end of their trunk, well, they have a finger-like feature or appendage, and though it's not a finger, I'll just call it one right now. With that single finger, it can gently pick up a blade of grass, or they can also use their trunks as a tree branch with enormous force. Ba muốn chuyển thì bà chuyển đúng không? But leaving Happy behind, we'll be looking out for Penny. Penny does appear to be on the other side of this exhibit, so I will try to zoom down there, but for now I'll let you guys try to guess what animal will be coming across as we zoom down to look for Penny. So just off a quick look, you guys can take whatever guesses you want.
Maybe some will get it right, maybe some will get it wrong. Đây con gì Đi đó? giữa rừng. But at the end of the day, we'll all see Penny. So that's the good news here. Con gì cơ? Sư tử à? Tự gặp con châu Á. So amongst yourselves, if you got it right, well then the animal we're looking out for, you would have guessed that we're looking out for our rhino. Tê giác. Penny should be in one of the mud wallows, and if you do look through all the leaves, you'll see Penny laying in one of the mud wallows or mud pits, and we'll get an even clearer look coming up shortly. Nó trong đất á. Today we know that all rhinos are highly endangered, as recent estimations have about 3,700 one-horned rhinos living out in the wild in India and Nepal. Here at the Bronx Zoo we care for 5, including Penny, and I am glad that Penny is laying in that mud wallow because now I can talk about her skin. See, the rhino, many people believe, have thick, tough, armor-plated skin, but that's actually not the case. Đó. They have very sensitive nó kìa, nó skin, đưa cái đầu lên. protecting that skin from the sunlight Đưa cái đầu lên đó. and the effects of their environment. You'll also notice some white around her nose and on her ears. Well, just like us, they need an extra boost to protect themselves from the sun, so that Nằm what dưới you nước see đó. is actually some sunscreen. Cái sừng ở đâu mất tiêu rồi đó. Còn là con cái. Quá trời bự luôn trong nước mà. Đâu phải con tiêu But if you giá. do want to know some more information on our rhinos, we have our expert Mulan. WCF. The rhinos you see here are Indian rhinos. We work with habitats all over the world that are homes to rhinos. Here is a note from our field office in Sumatra, and Ulan works with the Sumatran rhino. Sumatran rhinos are the smallest of the world's rhinos, and they are considered critically endangered. My name is Ulan History, and I'm the Species Conservation Specialist for WCS Indonesia program. We carried out an island-wide survey of the last wild population of Sumatran rhinoceros in Indonesia. With so many unknowns on how to manage Sumatran rhinos in the wild or captivity, our study showed definitively that we must protect them at source. The cost of doing nothing could be the extinction of the species, and I can't imagine that. And I did mention the sunscreen, and if you are curious on how our zookeepers get Penny her sunscreen, well, you can always check out Animal Planet's zoo. They do have a story on Penny and how she gets her SPF. But for now, since we left Penny behind, we're at a very large meadow, and in this meadow we have two different animals. We have the sandbar deer Nó and the tới gần antelope. gần có thú là nó hơi mùi phân á. The sandbar deer are the largest deer in southern Asia. You'll spot one on your right, alongside our fence, so eventually just down below. They are the largest deer, as I mentioned, as the males can stand up to 5 feet tall on your shoulder. For those on the front, it's now on your left. And they can also weigh up to 650 pounds. Now for those going towards the back, just look to your left and you can spot the sandbar deer. In the wild, the male sandbar deer tends to live alone, while females live in small groups. And the other animal here is the nilgai antelope, and they get their name from the male's fur, which is a bluish gray color, as nilgai means blue bull. We don't have any males, so the females you'll be looking out for is a light brown or a golden yellow color, and they also have a white rear or a white behind, which is how you'll know you're looking at a nilgai. For example, the two closer to the track here, eating some grass, well, those are some nilgai. The ones you see on your right as well are nilgai, and the ones towards the very far back corner, well, those are the sandbar deer. Nó nằm quá trời kìa. Đóng luôn. But leaving them behind, we're going to my personal favorite animal on this tour, and that is the Chinese tufted deer. They are very small and very hard to miss because they do blend in very well with the leaves around them, or in this exhibit is a good way to say it. So you'll need your best observation skills to spot them, and even sometimes I can't spot them. So if we can't see them, then that's okay. But I will mention that the Chinese tufted deer, like the one walking all the way on the far back right, feels at the front, it's hard to see because of the hill, but there is another one towards the trees up in the middle. Well, they get their name from a tuft of hair at the top of their forehead. They are small, so fully grown, they can weigh less than 40 pounds. Which means out of all the animals on our tour, they're probably the only ones you can beat 1 versus 1. Mấy vậy còn hơn thành cô nữa thôi.
But leaving them behind, you're at the highest point of our tour. So if you're afraid of heights, then I'll gladly mention that we're 35 feet above the Bronx River, giving everyone a nice view of the river and the surrounding environments. So take a quick picture, send them to your family, your friends, your enemies, and tell them to come down to the Bronx Zoo. But back on mainland, we'll be looking out for some goats. And no, not Jordan, Bird, or LeBron. We're looking out for the Markhor goats. You can see one on the tree here on your left. But if you have your camera, take a good photo. Dê núi á, dê núi này, dê núi á. Is posing Dê for núi. us. Dê này nó hay bị con đại bàng The nó bắt. Markhor goats are the ones with those corkscrew or spiral-like horns. And those horns can grow up to 5 feet long on the male. Nó đứng em ru ra. Males and females have horns, and males and females also have Nè đúng là beards. dê cũ rồi. The male's beard is much longer Yeah. and thicker with a mane around their neck. Kìa mấy con đây nữa nè. And a fun fact about the Markhors is that they can jump up to 6 Này dê núi mà, dê núi mà. without a running start, which means they have a 6-foot vertical. That also means that if jumping was all that mattered, well then these Markhor goats would be NBA ready. But we just can't seem to teach them how to shoot and dribble without Này bữa trước popping a mình mới đi basketball. trong chuyện bảo tàng giờ. Thấy trước mặt à. Also on this exhibit, we have 3 female Himalayan tahr. They like to hide out, but they're the ones right here on the right side. But the main showstopper, just look down to your right for those in the front. And sleeping like he's worked a 12-hour shift. Oh, sorry to wake you, but that's Linus, our red panda. And it wasn't our fault, Linus. You hear the lawnmower behind you. Có trúc. Có trúc đỏ. In Nepal, the red panda is known as humbo, which roughly translated means firefly. Con gấu trúc đỏ nè, con gấu trúc đỏ. And though their name is close to the giant panda, we actually know they're not closely related, though they both enjoy their buffets of bamboo. Today, we actually know that the red panda is more closely related to skunks, weasels, and raccoons. So the next time you do see a skunk or a raccoon, let them know you met their cousin Linus, right here at the very own Bronx Zoo. And of course, if you do want to see more red pandas, just go to our Himalayan Highlands exhibit, which is just a short walk from the monorail. We also have our snow leopard there, so for the snow leopard and red pandas, just head on down to Himalayan Highlands. But as we round that bend, our journey is sadly coming to an end. The reason I say sadly is because that means you guys are about to have to get out and start walking again. Not fun. It can be as easy as just sitting, eating Giống animals như all day. đi trong cái phim. Biển thương lá rơi hại em ơi, đường về mình mong em không đến. Mây nhớ buồn cơn mưa bên thật thế chuyện chung tình, chốc theo riêng em một mình. Cây tuôn lá xanh xây một cho anh, tình đầu bè vàng trong ơn nhía đưa tiếng nào hát cách nhớ hận muôn đời nói nhớ chi thêm nghe một lời. Trời ơi bên xa xưa giữa chiến trường bỏ tim, nên gió đông sẽ đành chia tay dừng dĩ và thôi. Không, cô quay phim mà các bạn đừng hoài con mòn mỏi đó chờ. Hãy cho nên trong nhiều sương là nằm khi cánh nhà quay về quê trời xa. Hãy những lúc cánh kia tựa đèn châu ngắm cánh bà. Nàng nhân tháng năm này có một người yêu đã vui thấy giữa vùng
béo nhìn béo nhỏ mà. Cái này là con phải nhập cho con bác. Ta cảm thấy một vùng trời đất như đào lộn, máu đào tuôn đầm đây ngày tháng bao. Kinh đủ người cái ngạo mạn. Ta gọi tên em trong đất Dương bác biết ra quay thật là lần bài thơ nhớ không gì gặp gỡ cùng nhau rồi ngày tiếng anh đi qua bay theo gió người có biết đâu buổi tiền đưa hoa là buổi chia lìa nàng chờ đợi mà Con không sợ. bà sợ rắn mà gặp rắn mà không có dám lại gần. Cái này rắn gì ta? ta cảm thấy máu ngừng trong nhịp Cái này giống cá phi quá. rút đi mà dòng lệ tuôn xa Cái sống này cái mỏ nó miệng chút xíu ăn vào gì cây ba chữ bà thu cái loại này cái loại cái mỏ nhỏ. để kỷ niệm ngày ta không gặp nữa. Nè cái con cá này Con sống mà khi mau về bảo mong cho quân ta được rồi rằng gió đông xưa đã vùi thay trong gió bụi qua. Tiếng kèn thu tắt đèn từ bao giờ vàng lúa phố trầm lên đã bài một vẻ buồn làm cho lèo tiếng sơ lá rừng rơi đụng những mưa phải chăng say hồ ngắm màu cho ta máu hồng theo lệ tuôn xa dắt câu chung thủy lòng ta nghẹn ngào. Con chiều rơi mũi nẻo như thủy ta thấy miền xa đổ bóng quân gầy ta muốn kêu lên ba tiếng bà thú hà bà thú hà ta ngừng đào máu từng hoàng lưng chạy khắp châu thôi lỡ là rồi tiếng hẹn trăm năm ở đây là có nhớ đến ta hãy nằm câu tươi hòa xa trường quân mà ở lại tình chiến kỳ dân hồi. Bà thu hà bà thu hà nàng đã bao phim vừa xuống trào để dừng về ta lấy bờ đau mình trong nắng gió chuyện nàng ấy chưa cùng nhau cả tỏ thì giọt máu tình đã nhường thấm chính người từ đây hết nợ hết duyên hết lần hết ái
gửi gương hương ta sẽ sửa lại cho người yêu từ mặt hối với thành trục trời đường dài nhạy hồng em không nhớ hay nhớ lòng con nhớ mất cái chuyện chúng ta không ai riêng em mong mình. Cardboard and paper so they can tear it apart. We can give them things that are, found just in nature, such as bamboo or a pile of leaves. Each and every tiger is different. They learn differently. They have their own personalities. They're incredibly smart and they like to learn. So it's really exciting for us to be able to work with that in that capacity. Thank you, Tara. Next, we have Chuck Servini, the curator of ornithology, here to talk about the world of birds. Chuck, what's the insider scoop? Well, Brecken, this year we are celebrating the 50th anniversary. Đồ ăn nó đóng cửa luôn rồi nè. Bà nghĩ tới 3 giờ đóng cửa. 1972. And it's an expansive exhibition home to a wide variety of birds native to the world's rainforests, deserts, and everywhere in between. When you visit, be sure to see the Bronx's breeding group of Andean cock of the rocks on the second floor. The colorful males of the species perform energetic and loud group displays as they compete for mating rights with the females. The ornithology department continues to work hard on a successful breeding program for this beautiful species and has raised several healthy chicks since introducing new individuals to the group. Thank you, Chuck. There is always something fun to see in the world of birds. This is also the stop for parking area B, Bronx River Gate. For those interested in adding a zipline experience to your day. This is also the best stop for night shows right for zipline fun and parking. On the left, expect back and then I go home. Please remember, this is a drop-off stop. Please have some parking. Enjoy the zoo. I think it was just like a shitty bad one. The person with me with My chicken mashed potatoes and turkey. Okay, I really want some KFC. Dừng đây. Cái bạn để ở đây nè. She said stop right. You got a rough river, right? Con này cũng nhỏ, đâu bự lắm. nó đứng xa nó lại gần mà nhìn thấy Nó lại gần đó. Cái cọp này nó không sợ ta. Bự nè, bự nè. Nó lại gần nè. Năm nay là năm của nó đó. kìa, nó lại gần nè, nó lại gần. Chụp hình. Nó bự ghê nơi luôn chứ. Mà nó ốm với nó không mặt. Dạ, vừa rồi. Để nó vòng lại nữa đó. Có một con một. Muối không hai hổ, ai nhớ câu đó không? Muối không có hai hổ. Nó một rừng nó là một con hổ thôi, không cho con nào khác vô. Rồi, đi Phước có kêu rồi.
cái thợ thú nó đi 1.000 hết nè. Con muốn coi nữa qua đó. Đó, qua đó thấy nó. Cũng con nói cái gì? Đúng không? Nhiều khi nó gần hơn. Cũng con đó à. Mo nè, thấy được mo. Ô cái này vô đây chơi. Cá nữa. Cá nữa nè. Cá đen thui. Đâu? Nó nằm ở dưới đó kìa kìa bác. Nó nằm ở kia, là kia nằm rồi. I don't know. The sun was in my eyes. The sun was in my eyes. But you can pay. Camera nó thấy mày đừng có lo. Just like when I take the Cái mắt picture. nhìn cái màn hình nó không thấy nhưng mà cái camera nó thấy. Mày về cái mẫu hình ở nhà nó sẽ thấy. What's more down there? I want to go to the butterfly thing. Có cái sừng tobacco. Dinh vô. No, well, the sea lions over there. Nó hai sừng. Chụp hình nè, chụp hình nè. Con kia lại. Nó đứng. Kia lại chụp hai con.